Người ta nói đi khắp chiều dài hình chữ S cũng không nơi nào có được mùa thu rực rỡ nhỡ Sapa. Khi đất trời Hoàng Liên Sơn rục rịch chuyển mình, kết thúc mùa hạ cũng là lúc vạn vật ở Sapa khoác lên chút miên man và bất tận, song lại gieo vào lòng người chút thơ thẩn chênh vênh. Không phải vô cớ mà sắc thu ở Sapa đã đi vào lòng thi, ca, nhạc, họa một cách rất đổi tự nhiên. Không hoa lệ, không sang trọng, thị trấn Mù Sương lúc này mộc mạc chân phương nhưng đẹp đến nao lòng. Mùa thu ở Sapa là mùa của những nét vàng óng trên thửa ruộng bậc thang, là hội gặt lúa rộn ràng từ những ngọn núi xa đến những thung lũng ven đường, và là những ngày sương giăng lãng đãng trong ánh nắng tinh khôi. Những sớm thu Sapa, trời vẫn chưa quang mây, sương mù vẫn còn vương vấn chưa muốn rời, cứ quấn quýt lấy những nếp nhà đơn sơ. Tiết trời thu Sapa có chút se lạnh, mang theo hương thơm của lúa chín, mùi ngai ngái của đất và cái vị tươi mát của cỏ cây. Đây là thời điểm mây mờ ôm ấp những đỉnh núi cao, cây cối cũng dần rụp lá. Thế nhưng, Sapa vẫn đẹp một cách đầy thi vị. Sapa mùa thu trong mắt kẻ lãng du không màu mè, không hùng vĩ, mà an yên trong từng khoảnh khắc. Nếu một ngày cảm thấy mệt mỏi, hãy ghé thăm Sapa, một trong những ngày thu sương sớm để cân bằng lấy cuộc sống, để thêm yêu nét lao động cần cù và để tìm về những bình yên giản dị nhất.